Theo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Cần Thơ, từ đầu năm cho đến nay, công tác quản lý tài nguyên khoáng sản, nước trên địa bàn được đơn vị thực hiện nghiêm túc và vượt kế hoạch đề ra. Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Cần Thơ đã trình Ủy ban nhân dân thành phố cấp 33 giấy phép khai thác nước dưới đất, tổng lưu lượng khai thác 89.358 mét khối một ngày đêm, cấp 5 giấy phép khai thác nước mặt với tổng lưu lượng 28.630 mét khối một ngày đêm. Sở cũng đang lắp đặt thiết bị quan trắc mặn tự động tại 3 vị trí cầu Cái Sắn, kênh Xà No và cảng Cái Cui của dự án, xây dựng bản đồ rủi ro thiên tai do biến đổi khí hậu gây ra và tăng cường mạng lưới quan trắc cảnh báo xâm nhập mặn tại thành phố Cần Thơ. Phối hợp thực hiện các hoạt động tiếp theo của dự án nghiên cứu kinh tế thích ứng khí hậu tại thành phố Cần Thơ của Việt Nam do quỹ KFW và quỹ giải pháp Insuresilin hỗ trợ.